mình nó bị hỏng cái chân, nên hôm nay mình sẽ tháo ra và mình sẽ thay cái chân cho nó. Thì mình mời các bạn xem cái clip của mình sau đây nhé. Hello, xin chào các bạn. Nay mình khắc phục cái em Mavic 2 zoom này bị gãy càng. Đây các bạn có thể thấy là nó gãy này. Đấy. Do một lần sơ sánh là bay nó bị gãy. Chức năng của nó thì bay bình thường không lỗi lầm gì hết. Nguyên nhân thì để rất khó chịu và càng đáp nó không chắc. Mình quyết định là thay nó đi. Đấy, mình có mua một cái chân này này, mình để thay. Và bây giờ mình sẽ tháo ra để mình thay. Chân bên phải này nó cũng có 7 chân, một chân đăng ten, 2 chân motor, còn lại là chân có bóng đèn led màu xám, xăm lớn và xăm nhỏ, màu đen, đen lớn, đen nhỏ, trắng lớn, trắng nhỏ. Để chúng ta sẽ cứ lần lượt tìm cái dây đó để chúng ta
đấu vào gặp chính xác, không sẽ lẫn lộn đâu. Chụp hình lại cái màu sắc của dây, để lỡ chúng ta có sai sót chúng ta có thể xem lại, rồi sẽ tiến hành tách ra. We must merely make this start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for them, just a time, just like another season. You came into my life just like another season. Not for them, just a time, just like another season. The seasons turn and change just like your mind. Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it's slowly. Và bây giờ là chỉ còn một cái phần cuối cùng nữa đáp vô, đó là phần đầu,
thì chúng ta đã hoàn thiện và xong xuôi cái việc thay chân cho Mavic 2 dung. Rồi, như vậy là mình đã hoàn thành cái việc mà tháo ra và thay chân Mavic 2 dung. Bây giờ mình sẽ test thử nha các bạn. Như vậy là mình vừa mới làm một clip thay cái chân Mavic 2 dung. Thì có thể là trong quá trình hướng dẫn thì nó hơi có nhiều thiếu sót, nhưng mà mong các bạn thông cảm nhé. Mình hy vọng rằng cái gì mình chia sẻ vừa qua thì có thể mong các bạn sẽ có những cái kinh nghiệm để có thể tự sửa chữa cái Mavic cho mình. Đây, em nó hoạt động bình thường các bạn. Tức là chúng ta cứ làm theo quy trình là tháo đến đâu thì mình rắc ngược đến đấy, thì nó không sai sót gì đâu. Cái dây của nó thì nó luôn tuân thủ mà đúng mấy cái màu ở bên kia motor. Đó, xin cảm ơn các bạn.